Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú, một dự án mà Minh Tú chọn để khởi đầu năm 2023. Lại một ngày nữa Sài Gòn se lạnh. Các bạn có thể cảm thấy rất là rõ không khí của những ngày đầu năm mới. Thế là chúng ta lại lớn thêm một tuổi, tiến thêm một bước trong cái hành trình trưởng thành của bản thân và tìm ra lý tưởng sống mà chúng ta mong đợi. Minh Tú còn nhớ trong cái cuốn nhật ký ban công của Minh Tú thì có rất là nhiều những chương buồn, vui, giận hờn, trong đó có những cái oán trách của tuổi trẻ. Minh Tú biết là ai trong chúng ta thì cũng sẽ có những lúc giận hờn, oán trách, hoặc thậm chí là mình sẽ than trách là tại sao mình không có được cái này, mình không được may mắn như thế kia. Mà điều đó đối với Minh Tú thì nó hoàn toàn bình thường, tại vì chúng ta là con người mà, không có ai hoàn hảo hết. Và cái hành trình cuộc sống là cái hành trình mà chúng ta tìm kiếm những cái điều tốt đẹp hơn, chúng ta nhìn nhận ra được ưu và khuyết điểm của mình để mà mình thay đổi theo thời gian theo một cái cách tốt nhất. Thậm chí là anh chị em trong một nhà, chúng ta sinh ra trong cùng một gia đình, lớn lên trong một hoàn cảnh, hoặc thậm chí là anh chị em sinh đôi với nhau, nhưng đâu đó chúng ta vẫn khác nhau về suy nghĩ, về tư duy, về cá tính. Các bạn có tin điều đó không? Nếu như mà các bạn không tin thì mời các bạn cùng với Minh Tú. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng gặp Lệ Nam và Nam Em trong một tập rất là đặc biệt nhé. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Và ngày hôm nay rất là vinh hạnh khi được gặp Nam Em và Lệ Nam trong một chủ đề cực kỳ đặc biệt. Đó chính là tha thứ cho mình, tha thứ cho người. Dạ, em xin chào chị Minh Tú, xin chào quý vị khán giả. Em cũng hơi tò mò là tại vì Nam Em với chị thì hình như là đã có làm việc với nhau rồi. Còn riêng em thì là một fan hâm mộ cũng như là một người đi sau á, thì hôm nay em cảm thấy em cũng rất là hâm mộ và vinh dự khi được đến đây gặp chị. Thì em cũng muốn biết là cái lý do vì sao mà chị muốn lựa chọn tụi em cho cái số lần này ạ. Em muốn nghe lời thiệt hay là lời hoa mỹ? Em muốn nghe theo ý chị là được ạ. Tại chị thích. Dạ. Giỡn thôi, rất là cảm ơn. Cái đầu tiên là chị rất là cảm ơn khi mà hai em đã dành thời gian để đồng hành cùng chị trong cái chuỗi dự án nhật ký ban công này. Bản thân của chị thì có cơ hội làm việc với Nam Em nè, nhưng không có nghĩa là chị không có theo dõi em. Chị theo dõi cái hành trình của hai chị em khá là lâu rồi, và chị rất là yêu quý cũng như là trân trọng những cái bước tiến trong cái hành trình đó của em. Đôi lúc thì nó cũng sẽ có những cái ồn ào, đôi lúc thì cũng có những lúc mà thấy tụi em yếu đuối, nhưng cái quan trọng là chị có một cái sự đồng cảm và thông cảm ở trong đó rất là nhiều. Cho nên ngày hôm nay chị nghĩ rằng là khi mà chị làm cái chủ đề này á, thì hai nhân vật mà chị nghĩ đến đầu tiên là Lệ Nam và Nam Em. Bởi vì chị hy vọng rằng và chị tin chắc rằng là những cái câu chuyện của tụi em mang đến ngày hôm nay sẽ giúp cho những khán giả có những cái góc nhìn khác hơn, tích cực hơn, và đâu đó những cái câu chuyện của chúng ta có thể chữa lành một số tâm hồn nào đó ngoài kia. Chị Tú cũng biết là Nam Em có rất là nhiều những cái phát ngôn gây làm cho dư luận phải bàn tán nhiều. Có người binh, cũng có người chê, cũng có người trách. Nhưng mà mọi người không có hiểu thông điệp của Nam Em khi mà mình diễn tả cái câu chuyện, mình đưa cái cuộc đời của mình vào cái câu nói của mình á. Không phải để mình hạ thấp giá trị bản thân mình xuống, mà mình muốn cho mọi người nhìn nhận rằng là tôi đã từng như vậy đó, nhưng mà tôi kể cho mọi người nghe vì tôi muốn truyền cảm hứng để cho mọi người, ít nhất thì mọi người cũng nhìn thấy một cái người đi trước đã như vậy rồi, thì mình hạn chế, mình sẽ không đi giống như người ta, mình mắc cái sai lầm giống như người ta, thì cũng là một cái dạng chữa lành. Có nhiều cái sự thật á, mọi người cứ cố che đậy, và khi mà chúng ta càng cố á, thì chúng ta càng mắc sai lầm. Cho nên đó là lý do em luôn sống thật với cá tính, với con người của em. Em có sao nói vậy, có sai thì mình nhận, còn mình không sai thì mình coi như rằng là có thể là bây giờ mọi người sẽ không nhìn ra được cái năng lượng đó của mình, nhưng mà một thời gian sau đó thì mọi người mới nhìn nhận ra, thì mình cũng không trách được, bởi vì mỗi người mang trên mình một cái năng lượng. Trước đây á, thì nếu ai mà biết á, thì em đối diện những cái vấp ngã em sẽ rất là, gọi là mình phải phản kháng á. Để mình nghĩ rằng là khi mình càng phản kháng thì những cái sự đấu tranh về mặt tâm lý lẫn tất cả những cái mong muốn mình mong cầu thật sự mình muốn gửi tới mọi người để mọi người phải thật sự hiểu mình, thì sau đó mình mới nhận ra một điều rằng là không có gì thay đổi lớn nhất bằng thay đổi chính mình. Có nhiều người ta cũng hay tự hỏi bản thân rằng là
thật ra mình sống để làm gì á? Có những câu hỏi rất là mắc cười, ngay cả bản thân Nam em cũng hay hỏi rằng là không biết mình sống để làm gì. Thì cũng có thể đây là một cái duyên của Nam em với chị Tú. Vì trước đây khi mà chị Tú training catwalk cho Nam em thì hai chị em có nói chuyện, và cái điều mà Nam em nể chị Tú nhất là chị có nói một câu rằng là em cứ coi chị là chị gái của em, hai chị em mình là gia đình, có gì thì em cứ chia sẻ với chị thương em như đứa con gái. Ủa, đứa em gái nói nhầm à. Chị chưa lấy chồng, Chị chưa có thương con. em như đứa em gái. Tự nhiên lúc đó em cảm thấy cái sự kết nối năng lượng của em với chị nó mạnh. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Thực ra thì đối với chị á, không ba chúng ta, hoặc là thậm chí chị tin chắc rằng ở ngoài kia có rất là nhiều người cũng có những cái vết thương lòng bên trong họ, nhưng mỗi người sẽ chọn một cách để đối mặt với nó. Chị theo dõi hành trình của hai em á, rất là khá là lâu. Có những cái câu chuyện nó được mọi người biết đến và chị cũng biết đến, nhưng mà khi chị biết đến thì chị lại đón nhận và chị xem nó, chị dùng một cái năng lượng tích cực và cảm thông nhiều hơn. Tại vì khi mà chị nhận Nam em á, thì chị thành thật mà nói là chị không có một cái ước mơ hoặc là có một cái mục đích là muốn training hoa hậu hoặc là nhận trend catwalk. Tại vì đối với chị cái lý tưởng sống đó nó không có gần với cái năng lượng của chị. Nhưng mà tự nhiên khi chị được anh Bụi ngỏ lời, xong rồi chị mới bắt đầu đào sâu vô Nam em, những cái câu chuyện trước đây, thì chị cảm thấy rằng là đâu đó cái tuổi thơ của Nam em và những gì Nam em gặp ở trong cái cuộc sống này á, chị cảm thấy đồng cảm khá là nhiều. Chị thương hơn là chị giận hay là chị trách, hoặc là chị dùng những cái lời nó không tốt khi mà nói về câu chuyện của Nam em. Thì khi một cái câu chuyện nó ra, lúc nào nó cũng sẽ có nhiều cái mặt khác nhau, và thường khi những người mà người ta không biết về mình á, thì người ta sẽ luôn chọn nhìn vào những cái khuyết điểm của mình và dùng những cái câu chữ mà đôi khi nó chỉ làm vài giây để họ thỏa mãn cái tâm hồn của họ thôi, nhưng mà nó trở thành một cái vũ khí mà nó có thể tổn thương. Và chị nghĩ là tâm hồn của Nam em và Lệ Nam là những cái tâm hồn mà chịu rất là nhiều vết thương. Đó lý do chị rất là muốn mời hai em trong cái chủ đề này, để tụi em có thể chia sẻ những cái góc nhìn, những cái cảm nhận mà tụi em chưa có cơ hội để nói ra. Còn về Lệ Nam thì cái mà chị ấn tượng nhất là em trong cái hành trình tại Hoa hậu Hoàn Vũ. Ở đó chị thấy một Lệ Nam xinh đẹp, thật sự rất là xinh đẹp, một cái cách nó rất là rạng ngời. Chị có một cái mà chị nghĩ là rất là nhiều người phải cảm thấy là respect hai tụi em, đó là khi tụi em tham gia vào hoạt động giải trí, là một người của công chúng, nhưng tụi em không ngại sống đúng với cái mình mong muốn và không ngại nói lên cái quan điểm của mình. Mà đôi khi á, những người trong giới giải trí họ sẽ ngại, bởi vì họ rất là sợ tạo thành một cái chủ đề mà người ta sẽ tranh luận hoặc bàn tán. Chị muốn nghe Lệ Nam tâm sự hơn về những cái gì mà em hồi nãy giờ là Nam em tâm sự rồi, giờ chị muốn lắng nghe Lệ Nam hơn. Chị nghĩ là rất là nhiều người cũng muốn lắng nghe. Dạ em cũng cảm ơn sự quan tâm từ phía chị Tú. Thì hồi nãy em có ngồi em nghe Nam em chia sẻ, thì em có nghe một cái chữ hiểu. Thì là một người cũng 26 tuổi, theo cái góc nhìn của em thôi, thì chữ hiểu nó nghĩ nghe nó đơn giản, nhưng mà nó thật sự nó không có đơn giản. Và cả em và Nam em cũng là chị em sinh đôi với nhau, nhưng mà đôi lúc vẫn sẽ không hiểu nhau. Đó là cái điều mà em nghĩ nó cũng bình thường. Nên là thành ra đôi lúc mà mình chia sẻ cái quan điểm của mình, người khác không hiểu mình á, thì em cũng dần dần tập cái thói quen đó, nó là bình thường đó. Nên là giống như Nam em nói vậy đó, khi mà hai cái tần số mà nó giao thoa được với nhau thì tự nhiên giống như người dân gian mình hay có câu là người hiểu mình thì sẽ hiểu mình. Và cái cách mà em với Nam em sống đó, nó giống như là cái cây ngọn cỏ vậy đó chị, không có người đứng phía sau. Thì nói chung là mọi thứ nó đều phải tự vươn lên. Thì mình không có người nào mà để mà dẫn dắt mình á, thì chắc chắn là mình sẽ đi theo cái bản năng. Mà đôi lúc á thì người thầy người ta sẽ học
một cái quá trình để chia sẻ cho mình cái kinh nghiệm. Thì nếu mà mình đi bằng cái bản năng á thì mình phải trả giá. Mình phải trả giá bằng những cái gì mà mình nhận lại. Thì sau đó mình mới rút kinh nghiệm. Nhưng mà đâu đó thì em vẫn cảm thấy em tự hào về em và năm em. Ít nhất là mình dám vươn lên trong cái nghịch cảnh ngày xưa chỉ là hai cô gái ở trong chuồng heo thôi. Mình không nghĩ là ngày hôm nay mình được mặc cái chiếc váy xinh đẹp. Mình không nghĩ là mình được make up. Mình không nghĩ là mình được ngủ ở một cái nơi mà nó tốt hơn là ở cái chuồng heo. Nhưng mà mình dám nghe tiếng lòng bên trong của mình và mình bước đi. Có thể là ở trong cái sự thật thì đôi lúc nó sẽ, người ta nói thật quá thì mất lòng. Nên là đôi khi mình cũng phải học cách mình uyển chuyển hơn để cái sự thật của mình nó dần có thể nó dung hòa được nhiều tần số hơn. Đó thì em cảm nhận một cái điều là trái tim nó sẽ chạm đến trái tim, nên cái việc gì em làm em cũng sẽ cố gắng em làm hết bằng cái trái tim của mình. Nhưng mà đôi lúc cái trái tim quá thì nó cũng sẽ dắt mình đi xa. Nên là em cũng đang trong cái quá trình là em học tập để em cân bằng giữa cái cảm xúc của trái tim và cái xử lý của não bộ, để cho cái cuộc sống của mình dần dần nó được chữa lành và nó được tốt lên mỗi ngày. Thực sự thì cái từ mà Lệ Nam nó hiểu á, bản thân mình đôi lúc mình còn chưa hiểu mình rõ ràng, mình cũng chưa biết mình thích cái gì, mình muốn cái gì, mình mong cầu cái gì, thì rất là khó để mà mình mong chờ một người nào đó ngoài kia có thể hiểu mình. Chị có một câu muốn hỏi hai tụi em là hai tụi em có gì giận chị không? Cho em được nói thật luôn nha chị. Thật sự là em cảm thấy rất là biết ơn. Tại vì có cái chương trình mà chị viết ra như vậy thì mới có cái nơi mà để tụi em được nói. Đó, nên là thật sự là nói thật trong lòng là không có giận. Không có giận một chút nào đâu, cái này là nói bằng trái tim đó. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Vậy thì chị muốn hỏi năm em một câu là trong suốt những cái câu chuyện mà em đã trải qua, có bao giờ em cảm thấy là em sai không? Em có bao giờ em nghĩ là nếu có cơ hội quay lại thì em sẽ sửa nó theo một cái cách tốt hơn không? Hay là em luôn nghĩ là em sẽ đúng? Có chứ, mình phải nhận ra được cái sai của mình thì bài học của mình mới kết thúc. Cái mà mọi người cho là đúng sai nó mơ hồ. Quan trọng là mình hiểu được là cái giá trị bản thân mình cần cái gì và mình theo đuổi cái gì. Mình cũng đừng đặt mục tiêu quá lớn, hoặc là mình nói rằng là mình làm cái này là để cho người này, cho người kia. Cái cuối cùng vẫn là cho bản thân mình. Và cứ lặp đi lặp lại. Khi một con người như năm em mà có những cái khúc mà phải nói rằng là không thể nào đi được bằng hai chân, phải nhờ sự cứu trợ của người khác. Nhưng mà bây giờ có thể đi được, không có vững vàng lắm nhưng mà tương lai sẽ vững. Mình không thể nói với thế giới rằng là tôi bị vậy đó, tôi cần người hỗ trợ, tôi bị vậy đó, tôi khổ quá, phải giúp. Không, bản thân mình không giúp mình, ai giúp mình? Cuối cùng người chịu trách nhiệm lớn nhất cho cuộc đời mình vẫn là chính mình. Hồi nãy chị hỏi em là hai em có gì giận chị không? Thì ở quan điểm của chị nha, thì năm em thì sẽ gần với chị hơn, cho nên là chị không có giận năm em, nhưng mà chị cũng có một chút hơi thắc mắc và cũng hơi buồn nếu mà chị mổ xẻ sâu hơn về những cái vấn đề mà em đã và đang trải qua. Tại vì đối với chị, năm em là một cái người đã có sự tổn thương về tâm lý khá là nhiều, và cả Lệ Nam cũng vậy. Cho nên á, là để cho cái mentally, cái tâm lý, cái tinh thần của mình được xoa dịu á, thì cái hạn chế nhất là mình phải hạn chế những cái tổn thương từ bên ngoài đến với mình. Chị nghĩ rằng á, cái người mà có buồn và có giận em là fan của em, nếu như mà mổ xẻ sâu hơn. Thật ra thì mình phải thương nhau thì mình mới giận, mình mới buồn. Chứ nếu mình coi nhau như người dưng nước lã, có cái câu hay lắm, có nghĩa là nước lã nó còn nhạt hơn cả lòng người á. Thì nếu mà lòng người mà không tha thiết, không mặn mà, thì người ta không có thời gian để mà giận mình. Khi mình giận nhau có nghĩa là mình thương nhau, mình biết rằng là cô ấy sai ở chỗ đó, hoặc có những khi mình cũng sẽ phải hiểu lầm.
bản thân nam em nhiều khi còn không hiểu mình thì làm sao bắt người khác phải hiểu mình. Nên là những cái lúc đó mình chỉ có thể rằng là gửi tín hiệu cho vũ trụ và ghi ra những cái câu xin vũ trụ tha thứ này tha thứ kia. Vì mình không thể nào cứ phải giải thích rất nhiều lời giải thích để khiến fan mình, khiến những người yêu thương mình hiểu mình. Vì đôi khi á, có những cái phải cần thời gian trả lời. Em có thể hỏi ngược lại là chị Tú từng giận em hả? Chị không có từng giận em, nhưng mà chị có, tại vì thật sự bản thân của chị rất rõ ràng. Chị là một người, chị có rất là nhiều việc chị quan tâm. Chị chỉ dành sự quan tâm, cái thời gian của chị hoặc trí não của chị quan tâm nếu mà cái người đó chị cảm thấy là chị quý. Em biết showbiz ngày càng nhiều, mỗi lần một cái mặt báo lên á, nó rất là nhiều. Chị đâu có nhiều thời gian để đọc đâu. Chị chỉ quan tâm đến một nhân vật nào đó nếu như mà chị có thương, ít nhất là chị có tình cảm và chị quý mến. Thì em là một trong những vật mà chị hay thắc mắc. Và cái người chị hỏi nhiều nhất là anh Bụi. Chị luôn hỏi anh Bụi là: ủa anh Bụi ơi, tại sao nó lại như thế này? Tại vì ngay từ đầu chị đã chia sẻ rồi, chị có thể không phải là người hiểu em. Chị không biết quá nhiều về những cái cuộc sống mà em đã từng trải qua. Nhưng đâu đó ở một người là con gái với nhau, hoàn cảnh của chị lớn lên thì có thể nó không có như em là ở chuồng heo, nhưng chị cũng bôn ba ở ngoài đường. Chị cũng lớn lên là đầu đường xó chợ. Chị cũng nhận được, chị lớn theo bản năng nhiều hơn là được đào tạo. Và chị cũng đã từng trải qua những cái giai đoạn bị tổn thương về tinh thần. Cho nên là khi nhắc tới Nam Em và Lệ Nam, chị luôn dành một cái câu thôi, là chị thương nhiều hơn là chị chê trách hay là chị muốn phán xét cái câu chuyện của em. Tại vì chị không có trong cái cuộc đời của em, chị cũng không trải qua cái trường hợp của em, câu chuyện của em. Cho nên chị không có tư cách để phán xét là tại sao em đúng hay em sai, tại sao em giải quyết như vậy. Tại vì cuộc đời của em mà. Nhưng ở một người chị và một người mà chị thông cảm á, thì chị rất muốn bảo vệ cái sức khỏe tinh thần của tụi em, chứ chị không có giận. Chị cảm thấy nha, những người mà fan của em là những người mà dành cho em một cái tình yêu thương nó rất là đặc biệt, nó có chiều sâu hơn. Tại vì chị là người cảm nhận nó rất là rõ. Khi mà chị trend em thì những cái bình luận ở bên dưới á, họ dành nhiều thời gian, câu chữ, những cái năng lượng, cái tình yêu thương đó của họ được qua cái câu họ comment. Cái đó chị đánh giá rất là cao. Thường thì sẽ là Nam em đẹp quá, xinh quá, em hiểu không? Cái đó nó không trân trọng bằng cách người ta nhìn ra được cái khuyết điểm của em. Người ta biết là em đang cần cái gì, cái động lực gì để người ta đẩy em và giống như là support em. Cái đó chị thấy rất là rõ ở fan của em, là dành cho em một cái tình yêu thương rất là to lớn và rất là chân thật. Và khi mà một người mà người ta yêu thương em quá nhiều á, người ta cũng sẽ, em tổn thương chắc chắn họ cũng tổn thương. Thì chị chỉ cảm nhận ở cái khía cạnh là người ở ngoài nhìn thấy bức tranh đó, thì chị nghĩ là những cái tổn thương em trải qua, và khi những người yêu thương em á, họ thấy họ cũng tổn thương, thì chị nghĩ là họ cũng sẽ có những cái suy nghĩ giống như chị. Thật ra thì fan em đa số là những người lớn tuổi. Rất là nhiều cô chú lớn tuổi. Và có nhiều cô chú rằng là có một cái ngày là Nam Em hát ở phòng trà vừng á, thì cô đó cổ đem cái sợi vàng tới đeo, rồi xong cho ít tiền mặt. Xong rồi cổ còn nói: tao không biết tao còn sống được bao lâu, nên thôi tao ráng tao lo được cho vay chừng nào á thì tao cố gắng. Cô thương mình giống như là cháu ngoại. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Từ câu chuyện này chị sẽ cảm thấy nha, rằng á là cuộc sống á thì không có công bằng, nhưng ông trời thì lại rất là công bằng. Có nghĩa là khi tuổi trẻ em sẽ thiếu thốn về tình yêu thương, nhưng khi em lớn lên á, bằng cách này hoặc cách khác, ông trời sẽ mang đến cho em những cái món quà khác để bù đắp lại những cái thiếu hụt của em hồi xưa. Không biết em có cảm nhận đó không? Nhưng mà khi bắt đầu chị lớn lên trong cái con đường này, trong cái nghề mà chị chọn, và chị vấp ngã rất là nhiều. Chị cũng giống như tụi em á, lớn theo bản năng. Mình có những cái phát ngôn, những cái suy nghĩ, những cái hành động nó rất là bản năng. Và mình cũng từng tổn thương người ta rất là nhiều. Và mình cũng từng oán trách tuổi thơ của mình, oán trách nhiều vấn đề trong cuộc sống. Tại sao mình không có được như người khác? Tại sao mình không được sinh ra trong một gia đình nó tốt đẹp hơn, đầy đủ hơn? Nhưng mà sau này thì chị nghiệm ra rằng á, thay vì mình trách
mình giận, thì chị sẽ chọn cái việc là chị nhìn vào những cái mặt may mắn, những cái điều mà chị đang được ban tặng. Giống như là chị là một người không có đẹp nhất, không có giỏi nhất, ăn nói cũng không phải là quá lưu loát, không có nhiều hoa mỹ, nhưng đâu đó thì chị lại có những cái bản sắc, những cái cá tính riêng của chị mà lại được mọi người thương yêu rất là nhiều. Thì không biết là em có cảm nhận vậy không? Thật sự là em cũng có cái nguồn suy nghĩ góc nhìn giống như chị vậy đó. Giống như là nếu như mà ông trời sinh mình ra cho mình học ở bài học lớp 2 đi, những cái thử thách của mình vậy đi, thì chắc chắn khi mình học qua rồi thì tự nhiên mình được khai mở, tự nhiên cái đầu mình nó sáng, cái trí mình nó sáng, xong rồi cái từ từ cái mình nhận lại được những cái điều mà ngày xưa mình không có, cái từ từ cái mình hiểu ra được, mình ngộ ra được những cái điều mà mình ngày xưa mà mình oán trách, mình giận hờn. Tự nhiên cái em may mắn là em ngộ ra được là ở cuộc đời con người của mình, ai cũng là con người, ai cũng sẽ có những cái câu chuyện riêng đó. Thì mình phải chấp nhận những cái vấn đề đó, chứ bây giờ mình không chấp nhận, mình cứ để cho nó khó chịu ở trong người thì cuối cùng cái người khó chịu vẫn là mình đó. Rồi khi em chấp nhận nó xong rồi cái em bắt đầu em tha thứ là em sẽ cho nó qua đi, và em sẽ tìm cách làm như là làm cách nào để mình giải tỏa những cái sự khó chịu đó, bằng cách đó là em viết hết những cái sự khó chịu của em ra giấy, hoặc là ở một cái tài khoản cá nhân nào đó, một vài người bạn thân em xem thôi, hoặc là một mình em xem cũng được. Xong tự nhiên đến một lúc nào đó em cảm thấy em được giải tỏa hết tất cả những cái điều mà em bị rắc rối ở trong lòng á. Thì đây em cũng muốn chia sẻ để ví dụ như mà có một khán giả, độc giả nào đó đang trải qua cái cảm giác rối bời, rối beng giống như em trong thời điểm đó đó, thì Hà có thể sẽ thử cái cách là viết hết những cái điều khó chịu, bực bội, tức tối, bực mình. Ngày nào cũng viết ra hôm nay tôi bực mình cái gì, tôi khó chịu cái gì, tại sao tôi khó chịu. Hoặc là mình xong rồi mình đem mình đốt nó đi, mình giống như là mình hóa đi để mình hấp dẫn những cái điều mình mong muốn nó tới. Rồi đó em nhớ có một lần là em đọc quá nhiều bình luận nói là hai chị em này bị khùng quá, cái em đi vô bệnh viện tâm thần em khám của em có bị khùng không? Bác sĩ tâm thần hỏi em tại sao em đi khám, nói tại mọi người nói vậy con muốn đi kiểm tra, tại con sợ ảnh hưởng tới mọi người. Xong cái bác sĩ cũng cho em một bài test nữa, cái bác sĩ mới trả là này là cá tính đó, nhưng mà đôi khi cá tính của mình nó không phù hợp với một số hoàn cảnh số đông đó, nên là mình phải biết cách mình dung hòa lại, chứ con không có bị khùng. Nhưng mà nói với tempo này, với cái giọng này là người ta không có hiểu con nha. Thật ra có thể là em thấy cái giọng nói của em là tưng, nhưng mà ai cũng có khuyết điểm, bản thân Minh Tú cũng có khuyết điểm. Đó là chị không nói chuyện giọng nhẹ được. Chị lớn lên ở chợ, lúc nào cái tông giọng của chị cũng sẽ là ơi, một cái câu rất là bình thường nhưng tông giọng của chị lúc nào cũng cao hết. Cho nên lúc nào khi mà người ta nghe, người ta cũng nghĩ là chị đang lớn tiếng. Nhưng mà tại vì nếu mà chị hạ giọng lại nó không có hợp với cái visual của chị ở bên ngoài. Cũng đúng. Thì và chị có một cái khuyết điểm mà đến tận bây giờ chị nhìn nhận ra nó rất là lâu rồi, nhưng chị không sửa được, rất khó sửa. Chị là một người rất là nóng tính, và đôi khi cái sự nóng tính của chị nó bùng phát, thiếu kiểm soát, chị có thể làm tổn thương rất là nhiều người. Và chị đã từng mất một người bạn mà chị nghĩ rằng là nó rất là quan trọng trong cuộc đời của chị, chỉ vì cái sự nóng tính đó của chị. Và thật sự đến tận bây giờ nó rất khó để thay đổi. Em chỉ có thể kiểm soát nó ở một cái mức độ nào đó thôi. Thật ra thì nếu như mà anh Bụi có biết Nam em thì Nam em cũng siêu nóng tính. Còn em mà mỗi lần mình nóng lên em nói những câu mà khiến người ta tổn thương, mà nhiều khi là ổng phải ghi cái câu đầu giường của ổng là thôi kệ luôn. Nhưng mà trong cuộc sống thì không phải mình may mắn gặp được nhiều người như vậy đâu. Có những người thì cái tôi của họ cao, và cái sự oán trách giận hờn của họ nhiều hơn. Nó thật sự giống như chị hồi trẻ đi, chị giận người khác nhiều, và chị cũng oán trách cuộc đời của chị nhiều, chị cũng oán trách bản thân của chị nhiều. Nói chung là khi mà mình oán trách nhiều như vậy á, mình kể tội bản thân mình, kể tội người khác á, cái người mà đau khổ nhất là mình mất, đơn giản là mình sẽ khó chịu trong lòng, mình ăn không ngon, ngủ không ngon, mình mất ngủ, mặt mày mình khó chịu, hiệu quả tần suất công việc nó không tốt, sức khỏe mình cũng không tốt.
Cái này em xác minh với chị luôn. Gần đây em bị bệnh đó, em có chuyển qua điều trị bằng một cái phương pháp mới, cái giống như là em bị về thận á chị. Thì cái cô này là cô điều trị về năng lượng, xong cô nói là về viết ra những cái gì mình bực tức, mình giận hờn đi. Mình giận mình không nói ra, mình kìm ở trong lòng á, mình viết ra hết đi, từ từ nó khỏe. Thì em về em viết, em đốt, em thấy em khỏe thiệt. Chị thấy rất là rõ nha, chúng ta ở hai thế hệ. Đây là thế hệ Gen Z, là những người rất tin vào năng lượng, vũ trụ. Chị là thế hệ giao thoa, chị cũng có tin, nhưng mà chị lại hướng về tâm linh một chút. Chị là một người có một cái tâm lý nó rất là phức tạp. Nếu như em theo thần số học thì chị có tới 5 số 1. Thì chị là một người suy nghĩ nó rất là nhiều. Mà khi suy nghĩ nhiều vậy nó sẽ làm ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần của chị. Chị rất là một người nhạy cảm. Cho nên chị nghĩ là chúng ta đâu đó khi mà chúng ta hiểu được bản thân của mình thì tự nhiên chúng ta sẽ tìm được một cái cách để chúng ta tự chữa lành cho bản thân của mình trước khi mà, giống như Nam em nói, trước khi mà chúng ta có thể chữa lành cho người khác. Thì viết ra là một cái cách. Em biết tại sao cái tên của cái podcast này là Nhật ký ban công không? Chắc hay viết sách nghe ban công không? Chị là một người rất thích viết nhật ký thì chị còn bé. Chị tổn thương như thế nào chị cũng viết nhật ký. Chị lớn lên trong hoàn cảnh như thế nào, hôm nay chị gặp chuyện gì. Tại vì đơn giản lúc đó chị không có ai để chia sẻ. Mẹ chị thì đi làm từ sáng đến tối. Anh chị thì lớn hơn chị tới 8 tuổi lận, mà con trai nữa. Rồi anh chị cũng đi làm, chị lúc nào cũng ở một mình hết. Thì chị loay hoay một mình. Rồi chị đi học, chị cũng bị người ta bắt nạt. Chị làm cái gì cũng bị bắt nạt hết. Cho nên là chị luôn chọn cái cách là chị viết ở trong đó. Mà trong những cái cuốn nhật ký đó của chị á, nước mắt, sự oán trách, buồn nó nhiều hơn niềm vui. Mà bây giờ mẹ chị cũng còn giữ những cái cuốn đó của chị. Theo em nghĩ thì mấy cuốn đó chị nên đem đi đốt đi. Em cũng để một ngày nào đó. Thật sự thì đó là năng lượng. Chị nghĩ là tại vì nhiều khi á chị đọc lại á, thì chị cũng đã từng cảm thấy là tại sao ngày xưa mình lại nhìn một cái đứa bé, mà mình cũng khó trách nó, một cái đứa bé mà nó mới vài tuổi thôi, nó sẽ có những cái suy nghĩ đó. Nhưng mà nhìn lại thì chị sẽ biết ơn hơn rất là nhiều. Tại vì những cái hoàn cảnh mà nó không mong muốn đó, nó tạo nên cho chị một cái cá tính nó rất là mạnh mẽ. Có nghĩa là chị vượt qua được những cái vấn đề trong cuộc sống của chị á, là do chị mạnh mẽ và do chị có trải nghiệm ở ngoài đời khi chị còn rất là trẻ. Đốt thì chị cũng tiếc. Tiếc. Em mắc cười đây là tại vì chị đã ấp ủ cái đó, giữ gìn kỷ niệm. Không phải, nhưng mà em không phải là nói đốt nghe cái hướng tiêu cực, mà nó là cái dòng năng lượng nó đang sao lưu trên cái hệ điều hành của vũ trụ. Thì khi mình còn chấp niệm á, là mình còn nóng giận. Chị thử đốt 1-2 trang mà chị cảm thấy nó khá là nặng nề á, coi cái năng lượng nó còn quay lại. Tại vì em là đứa học về năng lượng á, thì cái cô giáo dạy năng lượng cho em nói rằng là khi mà mình thấy cái năng lượng nó quay lại á, thì mình phải hiểu rằng là cái năng lượng nó cái nguồn cơn, cái nguồn gốc ở đâu, nó chưa được giải quyết. Mình phải giải quyết cái năng lượng đó thì nó sẽ không quay lại nữa. Giống như hiện vừa qua thì mọi người cũng thấy là những cái câu chuyện tình cảm của Nam em một lần nữa nó lại quay lại ở trên rất là nhiều những cái bài báo này, bài viết. Thì là do cái khi mà mình trải qua những cái câu chuyện đó, mình không có học ra được bài học, rồi mình cứ nghe fan mình nói từ một phía, tự nhiên lúc đó mình bắt đầu mình không có chấp niệm nữa, mình buông hẳn ra, mình tắt điện thoại, mình không kết nối với môi trường bên ngoài, mình chỉ chú tâm vào cái việc là mình ở nhà, mình đi ra ngoài đường, mình thả mấy con chó, mình chạy xe đạp, mình đi chơi, cái tự nhiên những cái ký ức tuổi thơ nó quay về. Khi chúng ta sinh ra chúng ta sẽ có trái tim, và trong trái tim và cảm xúc thì chắc chắn chúng ta sẽ biết buồn, vui, giận, hờn, hỉ nộ, ái ố. Và khi chúng ta lớn lên, bước vào đời, hoàn cảnh cuộc sống cũng như tất cả những cái yếu tố xung quanh nó sẽ tạo nên những cái thử thách cho cuộc đời của chúng ta. Nhưng mà nếu chúng ta chỉ nhìn nhận nó theo một cái cách tiêu cực và muốn thay đổi tất cả mọi thứ, nó sẽ rất là khó. Tại vì chúng ta sẽ không có bản lĩnh và không có đủ power để thay đổi thế giới. Cái mà chúng ta có thể thay đổi là thay đổi bản thân của mình. Hãy đón nhận nó theo một cái cách tích cực nhất. Ví dụ như là Minh Tú có một người bạn á, nhìn tất cả mọi việc nó rất là đơn giản. Và khi nhìn nó đơn giản và nó nhẹ nhàng thì cuộc sống của họ nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Giống như là
đối với họ nha, họ ngồi uống cà phê một mình, ăn một mình, làm cái gì một mình, họ vẫn tìm được cái niềm vui ở trong cái việc làm một mình đó. Còn chúng ta đôi lúc á, chúng ta bị những thứ xung quanh tác động rất là nhiều, chúng ta không biết tự tạo cái niềm vui và cái hạnh phúc đó, mà chúng ta thay vào đó là cái sự oán trách, cái sự so sánh, cái sự mong cầu nó nhiều từ người khác và từ những cái thứ xung quanh của chúng ta. Chị từng đọc một cuốn sách, đó là Bước chậm lại giữa thế gian vội vã, và chị đọc cái cuốn sách đó và rất là nhiều lần trong cái giai đoạn mà cái sức khỏe tâm lý của chị không có tốt. Có là nhiều khi cái cuộc sống nó quá nhanh, chúng ta quên mất sống chậm lại để cảm nhận những cái thứ xung quanh mình, mà có rất là nhiều thứ nó rất là đẹp. Ví dụ như cái thời gian chúng ta dành cho nhau, cái câu chuyện mà tụi em truyền cho chị, đâu đó chị nghe và chị thấy ra được những cái điều nó rất là tích cực ở trong tụi em. Và Minh Tú hy vọng rằng là qua những cái câu chuyện này á, thì các bạn sẽ lắng nghe câu chuyện của Minh Tú, lắng nghe câu chuyện của Lệ Nam và Nam Em, đâu đó cũng sẽ xoa dịu được những cái năng lượng ở bên trong các bạn. Tất nhiên là mỗi người trong chúng ta sẽ có những cách khác nhau để xoa dịu cái sức khỏe tinh thần của chúng ta, thì chúng ta hãy tự tìm ra một cái cách nào đó, ví dụ như là viết ra, giống như là Lệ Nam và Nam Em nói, hoặc như là chúng ta hát, hoặc là chúng ta em thấy ở bên Nhật có cái căn phòng thịnh nộ đó. Đúng rồi, ở nước ngoài xả chi chét vô nhưng mà bỏ tốn tiền chút thôi. Thì chúng ta sẽ tự tìm ra cho bản thân mình một cái cách nào nó phù hợp nhất. Và thực ra thì đập này nọ thì ok, nó cũng được, nhưng mà đối với quan điểm của chị thì nó cũng hơi bạo lực quá. Hãy tìm cho mình một cái cách để mà xoa dịu cái đứa trẻ bên trong, cái sức khỏe tinh thần của mình, và hãy sống một cái cách lạc quan và tích cực nhất. Và Minh Tú rất là hy vọng có sự đóng góp của tất cả mọi người bằng cách là các bạn có thể gửi email cho Minh Tú, hoặc viết ra những cái dòng suy nghĩ của mình, những câu chuyện của mình ở dưới phần comment ở bên dưới, thì Minh Tú sẽ đọc và đón nhận cái đóng góp đó. Thì hy vọng rằng là những câu chuyện của các bạn chia sẻ sẽ cùng với Minh Tú và tất cả các khách mời sẽ mang đến một cái thông điệp, một cái năng lượng nào đó tốt đẹp hơn cho đến với cộng đồng. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Lý do tại sao chị mời hai tụi em nó phải có một cái gì đó. Hai tụi em là hai chị em sinh đôi đúng không? Sinh ra lớn lên cùng với nhau đúng không? Trải qua rất là nhiều hoàn cảnh chung với nhau, thậm chí là hai gương mặt của tụi em giống nhau, từ dáng vóc, từ gương mặt. Nhưng chị chắc chắn rằng là tụi em khác nhau. Đâu đó tụi em có nhiều điểm rất là khác nhau. Thì bây giờ chỉ có một cái thử thách, và hy vọng rằng là em sẽ đồng hành trong cái thử thách này. Chị sẽ cho em mỗi người một cuốn sách, một cây viết. Tụi em sẽ viết vào trong đó cái điều mà tụi em giận đối phương hoặc không hài lòng về đối phương. Em cũng không cần đọc lên, em cũng không có cần nói cho chị nghe, chỉ cần viết ra và tự bản thân mình đọc lại. Tự nhiên chị nhắc em có nhớ một câu chuyện và em khá là giận nam chị, em có được kể không? Được. Nếu mà em thoải mái để kể, em có đồng ý để Nam em kể. Em đồng ý ạ. Thật sự thì phải nói là sao, cái cú mà cãi lộn đó xong thì hai chị em mới thật sự là hiểu nhau hơn á. Thì cái đợt Tết năm ngoái là ở nhà của nam chị, mình cứ vô tư, mình có biết gì đâu, tâm lý mình lúc đó kiểu cũng thôi kệ á nên là cứ vô tư thoải mái, thích ăn thích uống. Ở nhà bả thoải mái quá đó, cái thành ra bả sinh ra bả quạo. Tự nhiên ngày đẹp trời cái bả xách chén bả đập trước mặt mình, mà đồ trong đó có để đồ ăn nha, trời mang tội dễ sợ. Tự nhiên lúc đó tổn thương, mà trong khi lúc đó là mình đã nghĩ rằng là mình sẽ tha thứ cho người chị của mình vì những cái hoàn cảnh trước kia làm hai đứa không hiểu nhau á. Xong mà cái lúc đó mình cũng không có giận hờn gì, mình đi trong một tâm thế rất là bình tĩnh, trong khi bà này thì bà thì cứ nói quá thì nói, còn mình chỉ nói đúng một câu: tôi sẽ không bao giờ đặt chân vô cái nhà này. Và cho tới thời điểm bây giờ Nam em cũng không đặt chân vô cái nhà đó nữa. Không phải vì mình không tha thứ, nhưng mà nơi đó nó không còn đẹp như trước nữa. Và Nam em tìm một cái nhà mới to hơn
đủ chỗ cho ba mẹ con ở, đủ chỗ cho em nuôi được 2 con chó, 4 con mèo, 4 con rùa, 4 con thỏ, 10 con bồ câu, 2 con chim, gì nữa ta, đủ chưa? Dữ vậy? Con sóc bay, 2 rồi con sóc bay với con rồng Nam Mỹ. Nhiêu đó thôi. Thì đại loại rằng là em với Lệ Nam là đã có rất là nhiều mâu thuẫn trước kia, và nếu như mà ai mà đi chơi với em, ngay cả anh Bụi, anh cũng biết rằng là hai chị em có mâu thuẫn. Nhiều khi anh cũng nhắn tin rằng là làm gì làm thì gia đình vẫn là trên hết, mình phải tìm mọi cách để mình hiểu nhau hơn, chỉ có gia đình mới chữa lành cho em thời điểm này thôi. Mình cũng hử nhưng mà bên trong mình không tha thứ thiệt. Trước đây thì khi mà 3 năm em mất á, thì năm chị không có khóc, nhưng mà khóc xong rồi cái tự nhiên mình tỉnh ra, mình thấy rằng là mình phải có trách nhiệm với gia đình hơn, mình không có để cho gia đình mình phải chịu nhục vậy được. Nhưng bây giờ kể để làm rõ cái vấn đề là tại sao hai chị em lại mâu thuẫn, và tại sao lại hình thành ra hai cái cá tính hoàn toàn khác nhau. Mặc dù là hai đứa là hai chị em sinh đôi, nhưng mà hai cá thể, hai cá tính cực kỳ khác. Năm chị thì chọn cho mình cái cách là không khóc, tự giữ bên trong, và sau đó là bị trầm cảm, uống thuốc rồi mập ra, rồi phì ra, rồi không có kiểu không có mục đích sống gì hết. Cứ mỗi lần năm em đi làm về là nhìn thấy ba ngồi thù lù trước cái tivi, cứ hay kiểu giận quá, về thấy người nhà mình mà cũng xinh đẹp mà giờ mập thù lù, ngồi tivi mà thất thần, cơm cũng không nấu, mà mình đi làm thì mình cũng quạo. Nhưng sau này mình rơi vào cái hoàn cảnh bị trầm cảm rồi, mình mới hiểu rằng là người trong cuộc người ta không có muốn mình là người ở ngoài, đáng lẽ mình phải dùng cái năng lượng tha thứ và chữa lành thì hai chị em mới vui vẻ với nhau được. Chứ người ta đã như vậy rồi mình còn trách người ta nữa thì thành ra mình sai càng thêm sai á. Nhưng mà đó là bài học mà mình phải học xong mình hiểu thì mình mới thực hành được. Chứ nếu mà thật sự hồi đó mà như bây giờ thì chắc hai chị em vui vẻ từ lâu rồi, chứ không phải tới bây giờ mới vui vẻ. Không, nếu mà quay lại cái ký ức ngày hôm đó thì có nghĩa là chắc là tới giờ vẫn chưa có được ngồi mà giải thích, nên thôi cũng nhờ ở đây mà được giải thích. Không, tôi thì tôi hiểu bạn rồi nên tôi không giận, chứ tôi mà không hiểu chắc giờ này tôi không ngồi chung bạn đâu. Không phải cái ý là bạn về bạn ở tôi bực mình, mà là cái ý nghĩa là nhìn thấy bạn cứ lẫn quẩn, giống như là bạn nhìn thấy tôi mập thù lù ngồi một đống vậy đó, rồi không ai, còn tôi nhìn thấy bạn là cứ lẫn quẩn trong những cái câu chuyện không giải quyết được. Xong rồi tôi cảm thấy chính bản thân tôi không thể, có nghĩa không biết làm thế nào để giúp bạn đây, rồi có nghĩa là tôi mới nói là bản thân mà mình không giúp mình thì ai giúp mình. Thì trong cái cơn giận đó là đang ngồi ăn cơm, xong rồi mình có nghĩa là mình tức, mà cái tức bình thường em không có nói ra được nên lời, cái cứ phải tự nhiên cầm cái chén đập được một cái chén, xong nguyên cái mông em đập hết luôn. Thật ra thì chị nghĩ là ở thời điểm hiện tại thì có thể là tụi em hiểu nhau hơn, nhưng mà chị vẫn tin là trong tương lai cũng sẽ có những lúc tụi em không hiểu nhau, và cũng có những lúc tụi em sẽ tiếp tục giận nhau. Nhưng mà tình cảm máu mủ nó là một cái sợi dây kết nối. Đâu đó tự nhiên em sẽ tìm ra được cái năng lượng hoặc cái cách để mà em có thể hiểu, thông cảm và hiểu hơn cho chị em của mình. Giống như là em nói đi, tụi em là giống nhau về ngoại hình, sắc vóc, môi trường lớn lên cũng giống nhau, nhiều thứ nó giống nhau, nhưng đâu đó về cái cá tính mình khác nhau. Mà qua cái cuộc trò chuyện này chị thấy rất là rõ. Ví dụ như em đi, em khi em gặp vấn đề gì đó em sẽ im và em bỏ đi, nhưng Lệ Nam thì lại chọn cái sự nóng giận khi mà bạn không biết cách nào để giải quyết cho em. Trước đây chị cảm thấy là tụi em mất đi cái sự chia sẻ với nhau á, để giúp tụi em cứ đinh ninh rằng là ok, người đó là chị em sinh đôi với mình nên mình nghĩ gì họ cũng sẽ nghĩ giống vậy, hoặc là họ phải hiểu cho mình. Nhưng mà nó không đúng, tại vì chúng ta khác nhau hoàn toàn. Chúng ta đã là hai cá thể thì bắt buộc chúng ta khác nhau. Cái hoài bão trong cuộc sống chúng ta cũng khác nhau, cái niềm mơ ước trong sự nghiệp của chúng ta cũng khác nhau. Cho nên là cái việc mà không hiểu nhau nó là một chuyện nó rất là bình thường. Và cái
sự nóng giận nó cũng rất là bình thường. Tại vì chúng ta đã là con người thì nó có cái phần con ở trong đó, thì chắc chắn là chúng ta sẽ có giận hờn, vui buồn, hạnh phúc, đau khổ. Cho nên là ngày hôm nay chị vẫn muốn tụi em sẽ viết ra những điều mà tụi em giận đối phương. Để xem, viết đi. Đâu thử nha. Chứ thật ra nói bây giờ hai chị em vui vui vẻ vẻ chứ đùng cái nổi điên lên ai biết được. Em viết ra những cái mà em giận, hoặc đã từng giận, hoặc là em cảm thấy không hài lòng. Em Chị nói, nghĩ là có. Chắc là nói bây giờ đấy chứ chị quá Không, em chỉ viết, em viết thôi, chị cũng không có cần đọc mà chị nghĩ là cái đó là cái nỗi niềm của em. Cái đó là một cái cách mà để mình viết ra nó cũng sẽ là một cái cách giống như nãy tụi em nói. Nhưng có những lúc mình sẽ muốn người khác đọc được, có những lúc mình không muốn, chỉ đơn giản là mình viết ra cái suy nghĩ của mình để mình nghĩ là mình đã giận người này cái điều này và mình có tha thứ điều này cho người này không. Nhưng mà bây giờ em nói thiệt, trong đầu em không có nghĩ cái gì để viết luôn á. Là giống như kiểu như là nó bão hòa đến mức độ mà không còn cái gì để giận, mà cũng không có cái gì để cần phải tha thứ. Quá hiểu nhau luôn rồi. Không, chị không tin chắc là mình có, bản thân mình còn chưa hiểu mình 100% mà làm sao em có thể hiểu đối phương 100%. Hiểu nhiều lắm thì chắc cũng 90. Viết gì ta? Bạn viết được không? Hồi nãy em cũng không có nghĩ là giống Nam em mà, nhưng mà khui mối có nghĩa mình bới móc Bới lại ra. hồi xưa á. Vậy bạn bới đi chứ giờ tôi không biết viết gì. Vậy để tôi bới từ từ, chắc có quá. Bạn bới cho tôi đi chứ, tôi bới cho bạn rồi phải bới cho tôi chứ. Thôi tôi không muốn bới, tôi bới trong đây thôi. Nhưng em có nghĩ là có những lúc, ví dụ như cái người đó đang rất là giận em, cái xong em im lặng em bỏ đi, em có nghĩ em sẽ thúc cái cơn giận của người ta lên không? Chắc chắn người ta phải giận hơn. Hoặc là người ta bị kiểu như là bùng nổ luôn á. Nhưng mà thật sự thì em không chọn giải pháp là giải quyết ngay cả những người em từng yêu, mà khi người ta nổi giận lên, người ta muốn nói chuyện với em cũng không nói chuyện. Tại vì lúc đó em cần bảo vệ cho mình trước. Nếu mà mình không bảo vệ cho mình trước, mình phải ngồi nghe những cái câu nói rất là tiêu cực, những cái lời rất là chua ngoa, rất là khó nghe, tự nhiên mình rước thêm tổn thương vô cho mình. Nên là em chỉ chọn cái thời điểm nào tốt nhất khi tâm hai đứa nó thật tỉnh, hai người phải thật sự muốn lắng nghe thì mình nói mới có giá trị. Chứ khi mà người ta đã không muốn lắng nghe, hoặc là người ta muốn lắng nghe trong cái hoàn cảnh là cái năng lượng nó quá mạnh, thì nó sẽ tạo ra một cái sự đối nghịch. Cứ nói hoài hỏi mọi chuyện nó tệ hơn chứ nó không có tốt hơn. Rồi, vậy trong lúc Lệ Nam viết thì chị sẽ hỏi Nam em, ngoài Lệ Nam ra nha, Nam em có đang và đã từng giận người khác? Có nhiều, giống như hồi nãy em giận bạn em đó, thì cái nết em cái mỏ hổn dữ lắm. Cái mỏ hổn lắm, nhìn thấy gì thôi mỏ hổn. Mình kiểu giận mà em giận, em nói nhiều câu tổn thương lắm á, xong rồi hồi quay ra cuối cùng mình là người sai chứ. Vậy em có bao giờ từng giận bản thân của mình không? Thật sự mà nói nha, nếu mình giận người khác á, thì cái năng lượng á, nó chỉ là một thôi. Mà nếu mình giận bản thân mình á, năng lượng kinh khủng lắm. Cho nên mới có cái bệnh trầm cảm á. Trầm cảm là do bản thân mình không có chấp nhận sự thật á. Có nhiều người á, người ta sống rất là tốt, nhưng mà vì người ta quá hoàn hảo. Ngày xưa em đi chữa bệnh ở bên Hàn Quốc á, thì có rất là nhiều ngôi sao ở bên Hàn Quốc người ta cũng chữa tại đó. Thì bác sĩ nói rằng là cái bệnh này là do mình theo cái chủ nghĩa hoàn hảo. Chị nghĩ là cái trầm cảm là một cái từ nó hơi phổ biến bây giờ. Mà cái việc mà nói gần hơn một chút xíu là rối loạn về mặt tâm lý thì nó xảy ra rất là nhiều ở trong cái xã hội bây giờ, thậm chí là giới trẻ. Và những người đang bước trong cái giai đoạn từ 26 đến 25 cho đến 30 á, thì chị cũng đã và đang trải qua những cái cung bậc cảm xúc đó. Nên là đâu đó chị cũng sẽ hiểu. Nhưng mà chị đang khai thác về vấn đề giận. Thì chị là một người từng giận rất là nhiều người. Và chị cũng từng giận bản thân của chị nhiều lắm. Em cũng vậy. Đỉnh điểm của chị giận bản thân của chị đến nỗi chị stress luôn là năm 2017, là lúc chị tham gia The Face. Là chị có những cái phát ngôn
Nhớ rồi, những nhớ cái phát rồi. ngôn mà nó hơi kiểu bồng bột quá, nó hơi mạnh quá, và chị thể hiện cái cá tính của chị nó quá mạnh. Lúc đó thì chị lại đón nhận một cái cơn bão về sự phẫn nộ của những người khác ở trên mạng xã hội. Và họ không chỉ nói về bản thân của chị đâu nha, họ nói về cả cha mẹ chị, cách giáo dục của chị, hoàn cảnh chị lớn lên. Chị đón nhận nó ở một cái việc chị tổn thương trong tâm hồn chị nặng nề ở cái khúc đó lắm. Và lúc đó chị giận người khác rất là nhiều, chị oán trách họ rất là nhiều. Và sau này nữa thì chị lại giận bản thân của chị là tại sao chị lại có những cái phát ngôn như vậy. Chị không kiềm chế được cơn giận của chị, để những cái việc chị làm nó lại ảnh hưởng đến người khác, có nghĩa là ảnh hưởng với cha mẹ của chị, anh chị em của chị, trong khi chị chưa có mang lại một cái gì là niềm tự hào của họ hết, mà những cái việc chị làm cho sự nghiệp của chị thì lại làm tổn thương họ. Cho nên lúc đó chị cảm thấy chị giống như là một đứa con mà nó bất hiếu á. Chị ghét bản thân của chị luôn. Lúc đó chị không tự tin để tiếp tục hoạt động trong cái lĩnh vực, và chị hoài nghi về cái khả năng trong cái việc làm truyền hình thực tế của chị, về cái con đường chị đang đi có đúng hay không. Tại vì khi ngay từ đầu mà chị chọn nghề người mẫu á, gia đình chị không ủng hộ. Cho nên lúc đó là chị rơi vào một cái trạng thái mà chị cảm thấy là chị rất là ghét bản thân của chị. Chị ghét bản thân của chị là bởi vì chị rất là sợ tổn thương người khác, những người mà nó không có nó giống như là mình tham gia cái show đó, công việc là cũng của mình, sự nổi tiếng cũng là của mình, nhưng cuối cùng cái người lại bị mang vô cái câu chuyện đó lại là bố mẹ mình, anh chị em của mình. Nên là lúc đó thì chị trải qua một cái thời gian nó kinh khủng lắm, mà đến nỗi cái đằng sau chị rụng tóc á. Tại vì khi em trầm cảm á, nó sẽ có những cái ví dụ như Lệ Nam là ăn nhiều mập nè, có người bị nổi mụn nè, có người bị rụng tóc. Là chị bị rụng rất là nhiều, lủng nguyên một lỗ luôn. Thì Nam em có bao giờ giận ai chưa, hoặc là giận bản thân của mình không? Thật sự nha, nếu em nói này nhiều người không hiểu, em nói kiểu hỗn á. Thì em nói đi. Nhưng mà thật sự cái năng lượng giận là mình đang sống ích kỷ. Mình ích kỷ với cảm xúc của mình ích kỷ với bản thân của mình không cho phép bản thân mình được thư giãn, mình không có cho phép bản thân mình được hồi phục. Cái mình cứ hay giận người này, giận người kia. Mình cứ giận tại sao người ta không hiểu mình. Nói chung là rất là nhiều câu hỏi trong đầu. Thì mình không trách được. Có thể là cái giai đoạn mà em giận em giận cả thế giới, em bỏ em đi luôn. Chị biết là lúc mà em tham gia Miss World là em cũng giận một số người. Theo thông tin chị nắm bắt là em cũng giận một số người. Thì em vậy đó, em không giận thôi, em mà giận em giận cả thế giới. Thì đó, có nghĩa là em có giận ở thời khoảng gần đây, nhưng mà bằng cách nào đó có thể chị nghĩ cái liều thuốc chữa lành hữu hiệu nhất đó là thời gian mà bản thân của mình sẽ giúp mình chữa lành cái việc đó. Và giống như chị nha, chị từng giận rất là nhiều người, chị cũng từng suy xét nó rất là tiểu tiết khi mà một người nào đó làm cái việc gì đó không đúng. Ví dụ như đơn giản ở trong công việc của chị, ví dụ như trợ lý của chị đi, làm việc không đúng, thì chị hồi xưa là chị sẽ hay lớn tiếng, chị sẽ hay kiểu giống như là la và luôn trách họ là tại sao, ví dụ như là tại sao đi làm mà lướt TikTok hoài, kiểu vậy. Hoặc là họ làm sai một cái gì là cái sự mà phản lại của chị nó rất là mạnh, và có khi chị giận họ chứ không nói chuyện luôn. Đến một cái tuổi, nhất là sau khi chị trở về từ Bali, và sau khi đầu năm nay mà chị trải qua một cái giai đoạn mà khủng hoảng về tâm lý, lúc đó chị nhìn người khác ở mặt tích cực của họ nhiều hơn, có nghĩa là ưu điểm của họ nhiều hơn. Có những lúc mà chị rất là cái việc mà họ làm á, nó sẽ làm cho chị rất là cáu, nhưng mà chị lại nhìn nhận vào những cái việc mà họ đã từng làm cho chị. Họ yêu thương chị, họ cống hiến cho chị cái thời gian và cái tình cảm mà họ dành cho chị tập trung vào cái đó nhiều hơn. Cho nên là đôi lúc bây giờ những cái việc mà nó nhỏ chị không có còn nóng giận nữa, mà chị sẽ chọn một cái cách khác để mà chị có thể nói với họ là chị sau này mình thay đổi cái cách làm việc nào đó cho nó tốt hơn.
Thì đó, ngày xưa mỗi lần mà em điên lên mà em giận, mà giận gọi là đỉnh điểm mà giận lớn nhất của em là em bỏ đi Hàn Quốc 2 tháng cho mọi người cảm giác được rằng là Mất sự em hả? mất tích của em. Không có em thì không sống được hả? Đúng. Nhưng mà không có sao hết. Mọi người sống Không bình có thường em nha. thì trái đất nó vẫn quay đúng Trái không? đất vẫn quay nha. Mọi người vẫn sống bình thường, không có chuyện gì xảy ra nha. Đúng, mọi người vẫn ăn ngày 3 bữa. Mọi người không bị gì, chỉ qua là buồn một chút thôi. Buồn một chút thôi. Buồn một chút rồi thôi. Nhưng mà cái người đau khổ nhất là ai? Mình Là mình. Mình cứ đi qua bển, mình không có điều kiện về mặt kinh tế mọi thứ, một mình quay quần quật để mà xoay chuyển cái cơn giận của mình cứ nghĩ là mình làm như vậy cái người ở nhà người ta sẽ rất là lo lắng, người ta rất là tổn thương. Không nha, Không có nha. bây giờ vẫn sống vui vẻ lắm. Xa rồi, người ta vẫn bình thường thôi. Ví dụ như là trời mưa thì người ta buồn một chút, hoặc là lúc người ta cần em thì người ta buồn một chút. Nhưng mà cái người mà khi mình giận á, cái người mà đau khổ và tổn thương nhiều nhất là mình. Xong rồi cái cuối cùng mình phải đi học, cái gì cũng phải đi học. Ví dụ cái đó mình học hoài không ra thì mình phải cần người khác giúp đỡ. Thì cô năm em mới dạy rằng là yêu bản thân với lại sống ích kỷ cho bản thân là hai cái hoàn toàn khác nhau. Nhiều người nói rằng là mình hưởng thụ cuộc sống là đang sống ích kỷ, cái đó là sai nha. Cái đó là yêu bản thân. Hưởng thụ cuộc sống sao là sống ích kỷ được? Thì nhiều người lại nghĩ rằng là hưởng thụ cuộc sống là đang sống ích kỷ, không có đi từ thiện, không giúp đỡ người khác, như vậy là sống ích kỷ, sống cho mình như vậy là ích kỷ. Không, hưởng thụ thì nó sẽ có nó khác nhau chứ. Nó sẽ có những cái quan điểm và cái cách họ hưởng thụ nó khác nhau. Thì kiểu giống như là nếu năm em có tiền thì năm em sẽ dùng số tiền đó để có thể mua cho mình một bộ quần áo mới, đi du lịch một thời gian để mình thư giãn đầu óc. Và cô năm em giải thích cho năm em hiểu rằng là cái việc mà sống ích kỷ là gì? Ích kỷ là mình áp đặt suy nghĩ của người khác lên suy nghĩ của mình nổi nóng với người ta. Em phải nói chuyện nha, em cũng là người cũng phải học đây. Em cũng không có phải là một cao nhân hay là một vị thánh nào mà em không có biết quạo. Thì chị nghĩ là mỗi người chúng ta sẽ có một cách. Ví dụ như cách của chị nha, mỗi lần mà chị nóng giận lên á là chị sẽ hít thở. Thì chị được dạy cái đó. Hít vô xong thở ra, chị sẽ tập trung cái thời gian như cái cách hít thở của chị. Thì tự nhiên hít thở xong 1 phút á thì nó sẽ nhẹ hơn. Có nghĩa là mình vẫn giận về cái vấn đề đó, nhưng mà mình sẽ không có buông những cái lời hoặc là những cái hành động mà khi cái cơn giận mình nó đang ở một cái đỉnh quá cao. Thì mỗi người sẽ chọn một cách. Mình phải tự tìm cái cách nào đó để mình có thể kiềm chế cái cơn nóng giận đó của mình. Quay trở lại là Lệ Nam đã viết xong chưa? Hồi nãy tới giờ em viết xong cái tự nhiên cái em cũng tự suy nghĩ ra, nó giống như là ví dụ như sau mỗi lần mà mình giận vậy đó, giống như là có một cái bài học để cho mình học, để mình ngộ ra vậy đó. Giống như em quay trở lại cái giai đoạn mà hồi trước, tại sao em với bạn năm em hay gây lộn, là tại vì lúc đó em chưa tìm được cái cách mà giống như mà nói chuyện để làm sao mà hai chị em nó vô được cái tần số á, để mà hiểu nhau á. Xong rồi mình bị dán nhãn, mình bị bắt người khác theo ý mình á, nên thành ra dẫn đến cái xung đột là người này không hiểu ý người kia, rồi mình mới sinh ra cái cảm giác giận, mình mới như vậy đó. Nên là nãy giờ em ngồi em nghe, em cũng ngồi em tự em ghi lại để em coi cái cách giải quyết, để trong tương lai mình sẽ không phải lặp lại những cái vấn đề như vậy á. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Rồi bây giờ chị đào sâu vô Lệ Nam một chút xíu. Có thể là chị sẽ chuẩn bị nhắc lại một cái việc mà em đã trải qua. Thì chị hy vọng rằng là nó sẽ không khơi lại cái sự... nếu mà nó khơi lại cái sự tổn thương của em thì chị rất là xin lỗi. Nhưng mà chị rất là muốn biết là em đã có giận bản thân của mình ở trong hành trình khi em tham gia Hoa hậu Hoàn Vũ không? Dạ có chứ. Em nhớ cái khoảng thời, có nghĩa là em tâm sự với chị, có nghĩa trước khi đi thi Hoa hậu thì mình cũng nhận được rất là nhiều cái gọi là truyền cảm hứng và ủng hộ. Thì mình cũng phải đi học để mình muốn biết là muốn làm Hoa hậu thì mình phải trở nên như thế nào. Thì em cũng có đến một cái trường và học những người thầy của em. Thì cô em mới hỏi là cái thần tượng của em là ai. Thì em mới nói là thần tượng của em là Lady Gaga.
là làm khùng làm điên trong âm nhạc vậy đó. Cái cô em mới nói là Lady Gaga là cái ngoại hình không có được xuất sắc lên người ta vậy cái không có, nhưng mà bên sâu ở cái con bên trong của con nó muốn được như vậy đó cô, nó muốn được cá tính, nó muốn được khác biệt, nó muốn được signature, con muốn được làm những cái điều đó đó cô. Xong rồi cái cô nói vậy con có muốn đi thi hoa hậu không? Nếu như con là một người cá tính vậy đi, con tưởng tượng là con diễn một cái vai hoa hậu thì hoa hậu là người như thế nào, vậy giống như là con là diễn viên thì bên trong con có nhiều cá tính thì con lôi cái vai diễn của một người hoa hậu ra để con cố gắng con diễn cái vai đó làm sao, rồi ăn nói làm sao, rồi như thế nào. Xong em đi thi cái đến một lúc rồi em nói em không có be myself được nữa rồi, có nghĩa là em tạo hóa đã cho em những cái điều mà em phải làm, cái điều đó em thấy vui rồi, nhưng mà em có cái cảm giác là em giận chính mình kinh khủng, em đang cố gắng em phải vậy nè, giống như là mình phải fit body mình là phải 9-10 19-10 để cho nó thật là hoàn hảo vậy đó. Rồi mình sợ là mình phải nói cái gì ra nó cũng phải này phải kia, phải này phải kia, nhưng mà cái điều mà mình mong muốn sống nhất vẫn là thể hiện một cái con điên khùng ở bên trong mình, nó đang muốn được thể hiện ở bên ngoài qua âm nhạc như Lady Gaga. Đó là cái điều mà em cảm thấy em giận suốt trong hành trình đó. Em nhớ đợt đó là em nói với bản thân là sau khi mà kết thúc cái hành trình này rồi á thì em sẽ dành thời gian cho bản thân em nhiều hơn, em đi nghỉ dưỡng, em đi nè kia, nhưng mà cuối cùng á thì tổ đãi là em nhận được quá trời công việc trong cái trộm vía đúng không? Trộm vía 2 cái tháng sau khi đi thi đó, nên là em cố gắng thôi kìm nén lại, tại vì mình còn phải lo cơm áo gạo tiền, còn quần áo mình chưa có trả xong đó. Thì sau cái khoảng thời gian đó là em tự em thiết lập lại cuộc sống của em để em cân bằng cảm xúc của em lại, và tới thời điểm bây giờ thì em sẽ làm những cái điều gì mà em thích, rồi em sẽ chinh phục những cái ước mơ, những cái hoài bão, những cái gì mà bên trong mình nó đang rạo rực, nó đang mong cầu, là em sẽ thực hiện được những cái gì mà em ước muốn trong tương lai. Chị nhớ cái câu ứng xử của em tại đêm chung kết, thì chị rất là muốn biết khi em trả lời cái câu ứng xử đó là em có be yourself không? Thật sự mình có cái giác quan thứ 6 á chị. Thì trước khi mà diễn ra đêm chung kết em đã có một cái cảm giác nó không được tốt cho lắm rồi. Thì cái lúc mà em phát biểu giống như là em lôi hết tâm can, ruột gan em ra, em sắp xếp như thế nào mà để giống như là đây là một cái bài phát biểu cuối cùng của mình vậy đó. Đó nên là bao nhiêu cái tâm huyết, cái gì em muốn gửi gắm á, là giống như lúc đó em muốn lôi hết ra để em nói, là một cái cơ hội cuối cùng của em vậy đó. Nhưng mà khi mà em về á, em mới biết là cái giọng nói của mình nó bị như vậy luôn á. Có nghĩa là tới cái lúc mà ở trên đó thì em không có nghe được âm thanh, nên em không có biết là cái giọng nói của mình như vậy. Nên là khi khúc em về em nghe lại em cũng thấy nó không được bình thường. Thì cái đó chắc cũng là một cái em cũng hơi sốc. Chị hiểu, tại vì chị có cơ hội tham gia rất là nhiều cuộc thi rồi. Tâm lý nó rất là quan trọng. Tại vì khi mà người ta xem á, người ta chỉ xem qua đó và người ta đưa quá nhiều cái đánh giá về cái quan điểm cá nhân của người ta, nhưng mà người ta sẽ không có hiểu được cái cảm xúc của một người phải đứng trên sân khấu, đứng trước hàng nghìn khán giả, phải trả lời một cái câu hỏi ứng xử. Thật sự nha, nó rất là hồi hộp. Nhân đây thì tụi em hãy chia sẻ cách nào để tụi em tự tha thứ cho bản thân tụi em, để tha thứ cho người khác. Kiểu là ngày xưa mình sẽ đem đi xả lên mạng xã hội nè, xả lên bạn của mình nè, xả lên người thân của mình nè. Thì bây giờ mình chỉ thả lỏng và mình lướt qua nó thôi. Em là em hay kêu anh tài xế lái xe, xong mà bật, giống như bạn em là bật mấy bài nhạc buồn, học wow chị học. Cái con người bên trong của người mình phải luôn trong cái tâm thế mình rửa sạch nó mỗi ngày, để cho nó không có bị tồn động những cái cơn giận, để cho nó tức nước, nó vỡ vờ. Và mỗi ngày mình phải làm sạch cái năng lượng của mình, để mình giữ cái năng lượng của mình luôn ở một cái mức độ phù hợp, và ngày một mình tăng cái năng lượng của mình lên. Đối với quan điểm của Minh Tú thì Minh Tú nghĩ là không chỉ Minh Tú đâu, Nam Anh, Nam Em và tất cả những người mà đang lắng nghe cái chuỗi podcast này á, ai cũng đã từng bị tổn thương và đang tổn thương. Nhưng chúng ta hãy nhìn nhận nó theo một hướng tích cực hơn, bởi vì đâu đó nhiều khi những cái người mà họ đang tổn thương mình á, họ cũng đang là nạn nhân của một cái sự tổn thương nào đó. Những cái cách mà nãy giờ Lệ Nam hoặc là Nam Em chia sẻ hoặc Minh Tú chia sẻ, nó chỉ là những cái cách
cá nhân của Minh Tú thôi. Tại vì chỉ có cái bản thân của chúng ta mới hiểu được là chúng ta cần cái gì, chúng ta mong muốn điều gì. Có những người á, họ đơn giản thôi, họ ngồi nói chuyện với một người, nó cũng là một cách để xoa dịu tâm hồn của họ. Hoặc như là chúng ta sử dụng năng lượng từ một vật thể nào khác. Ví dụ như cái cây, hồi nãy mình nói chuyện á, với nhau á, là khi mà chúng ta buồn, chúng ta ra ban công ngồi, chúng ta nhìn cái cây. Lúc mà chị ở Bali, chị hay nói chuyện với mấy cái cây đó, nó đâu có trả lời chị đâu, nhưng chị cũng đang sử dụng cái năng lượng của nó để giúp cho cái tâm hồn của chị được nhẹ nhàng hơn. Thì trong chúng ta, mỗi một người sẽ tự tìm ra cho mình một cái giải pháp, một cái cách mà để chúng ta có thể chữa lành tâm hồn của mình trước. Mình phải chữa lành cái vết thương lòng của mình trước, rồi chúng ta sẽ từ từ tha thứ cho người khác. Bởi vì á, theo chị nghĩ á, khi chúng ta tha thứ cho người khác có nghĩa là chúng ta đang tha thứ cho bản thân mình. Chúng ta sẽ cho bản thân mình nó nhẹ nhàng hơn, nó đỡ phải suy nghĩ quá nhiều. Nó đơn giản là vậy. Thì hai tụi em có nghĩ gì không? Em thì quan điểm cá nhân của em giống như ví dụ như mình giận nè, mình hỉ nộ, mình nói giống như mình vô tình mình mang cho mình một cục đá vậy đó. Xong rồi mình cứ giận hờn hỉ nộ ố, cái mình đổ vô, mình đầy đá sau lưng, cái mình mang mình còng vai vậy đó. Và tha thứ giống như mình dục bớt từng cục đá ra khỏi con người mình, dục ra bớt. Tự nhiên đến một thời điểm đó thấy con người mình nó nhẹ nhàng, nó thoải mái, mà mình yêu đời, mà mình yêu mình, xong rồi mình yêu người, mình thấy cuộc sống đâu nó cũng đẹp. Cho dù cái chuyện đó nó xảy ra nó không có như ý, nhưng mình thấy nó vẫn đẹp. Giống như hôm nay là mình ngồi đây mình nói chuyện nè, đó, mình nói về những chuyện buồn đó, mình không còn tiêu cực nữa mà mình nhìn nó ở một hướng tích cực. Em vẫn muốn là mọi người phải nhìn được cái khía cạnh cuộc sống, là mình phải vươn lên nhiều hơn, là mình chấp nhận. Có nhiều người ta khổ, xong người ta cứ chấp nhận với nỗi khổ, và người ta cứ ôm khư cho tới lúc người ta chết đi, người ta vẫn không có được một cuộc sống tử tế. Thì em vẫn muốn là những người thiếu điều kiện về cuộc sống phần nào có thể lắng nghe em dù chỉ một chút thôi, để họ trở nên có một cuộc sống tốt hơn. Ít nhất là tâm mình nó tốt lên một chút, để mình không cảm thấy mệt mỏi khi đi làm nữa. Chứ mình không thể nào mong cầu là cả thế giới này mọi người đều sống một cuộc sống như nhau được. Điều đó là rất khó xảy ra. Cho em xin nói thêm một câu thôi. Là nói tới đây tự nhiên em nhớ ra là có một cái câu mà dẫn thuyền em hay ngồi em nghe á. Đó có nghĩa là đến một ngày nào đó khi tất cả con người chúng ta ai cũng quay vào bên trong để sửa chữa những cái lập trình lỗi, thì tôi tin rằng thế giới một ngày một sẽ tốt đẹp lên mỗi ngày. Chúng ta thì là đang trong ở những người may mắn, và chúng ta nhận ra được cái điều đó ở cái thời điểm hiện tại. Minh Tú có nghe một câu của nhà văn Nguyễn Ngọc Tư là nước mắt mà chảy ra từ con mắt á, là thứ thường thôi. Có những giọt nước mắt nó chảy ra những nơi khác mà nó không diễn tả bằng hành động được. Khi chúng ta sinh ra, đói chúng ta khóc, chúng ta đi học chúng ta bị ăn hiếp chúng ta khóc, lớn lên chút xíu đi ra đời làm việc bị người ta đì, hoặc là có một cái gì đó bất công chúng ta khóc, yêu vô chúng ta cũng khóc, bồ giận chúng ta cũng khóc. Sau này á, bắt đầu già đi á, chúng ta không còn đủ năng lượng và không còn đủ nước mắt để khóc nữa. Từ đó cái giọt nước mắt mà nó rơi từ con mắt ra, nó chuyển hóa thành những cái vết thương ở bên trong lòng của mình, và chúng ta cứ bị dây dứt, bị tổn thương bởi vì những cái giọt nước mắt bên trong đó. Thì Minh Tú hy vọng rằng là nếu như các bạn có cơ hội để nghe những cái điều mà Minh Tú, Lệ Nam với Nam Em chia sẻ, đâu đó các bạn sẽ tìm ra cho mình những cái cách nào đó để chúng ta sống một cuộc sống nó lạc quan hơn, tích cực hơn, dành cái thời gian cho cái sự yêu thương nhiều hơn là cái sự giận hờn, oán trách. Hoặc như Nam Em nói là có những mảnh đời, những cái cuộc đời của một vài người. Trong đó ngày xưa Minh Tú cũng đã từng là chúng ta sinh ra trong một cái hoàn cảnh như mọi người hay nói là không phải ở vạch đích. Thì thay vì mà chúng ta ngồi oán trách là tại sao, hoặc là sao tôi không may mắn, thì chúng ta hãy
cố gắng trau dồi bản thân của mình, chuẩn bị cái hành trang của mình để khi nào đó chúng ta có cơ hội để chúng ta phát triển bản thân của mình, để chúng ta có được những cái điều kiện sống nó tốt hơn, để khi chúng ta buồn thì chúng ta cũng sẽ có điều kiện để chúng ta xoa dịu cái nỗi buồn của mình. Thì hy vọng rằng là sau cái tập podcast này các bạn sẽ tìm ra được một cái cách nào đó để xoa dịu tâm hồn của mình, tha thứ cho bản thân của mình, yêu thương người khác và tha thứ cho người khác. Thì cái điều đó nó cũng sẽ giúp cho cuộc sống của chúng ta vui vẻ hơn, hạnh phúc hơn. Tại vì cuộc sống là một cái màu sắc nó rất là đẹp, và cuộc sống là cộng sinh. Chúng ta vui không chưa đủ, chúng ta hạnh phúc không chưa đủ. Chúng ta vui và hạnh phúc khi những người xung quanh chúng ta phải vui và hạnh phúc. Các bạn đang lắng nghe podcast Nhật ký ban công của Minh Tú. Chị rất là hy vọng là những cái câu chuyện này cũng sẽ truyền ra được một cái năng lượng tích cực, một cái thông điệp nào đó để giúp cho những người đang bị tổn thương về tinh thần sẽ tìm được một cái chân lý trong cuộc sống của mình để thay đổi và khắc phục cái điều đó. Và chúc cho hai em sẽ luôn khỏe mạnh, yêu thương nhau, yêu thương đời và sẽ thành công trong công việc của mình. Và quan trọng là phải sống hạnh phúc. Như em nói đó, hạnh phúc là một cái gì đó nó, nếu bạn nghĩ nó đơn giản thì nó đơn giản. Hạnh phúc nó không nằm ở vật chất mà nó nằm ở tiềm thức của chúng ta. Em cũng cảm ơn chị Minh Tú đã cho em và năm em ngày hôm nay có cơ hội được trải lòng, được chia sẻ cũng như là có được thêm nhiều góc nhìn. Và cũng cảm ơn khán giả đã yêu thương, lắng nghe và mong rằng trong cái tập podcast lần này thì mọi người sẽ tìm được những cái sợi dây giao thoa và có thể là lụm nhặt cho mình những cái bí kíp riêng để bỏ túi, và mong rằng mọi người sẽ hạnh phúc. Dạ, em xin cảm ơn. Cuối cùng thì cái điều mà năm em muốn nói nhiều nhất vẫn là thật sự thì ngay cả bản thân năm em, Lệ Nam và chị Tú dành thời gian để mình làm cái podcast này không phải là để đánh bóng tên tuổi, cũng không phải ngồi không để nói chuyện đạo lý, hay nhiều người hay nói vậy, cũng không phải rảnh rỗi để ngồi làm màu, mà thật sự là bên nội tâm chúng tôi, bên trong tâm em thật sự nhận cái show này vì thật sự em muốn tới đây để giúp mọi người chữa lành thiệt, và cũng đang giúp bản thân em chữa lành. Cho nên là nếu mà mọi người hiểu được và lắng nghe được những gì mà em nói thì em xin gửi cái điều biết ơn và chân thành đến tất cả mọi người. Còn nếu thật sự mọi người vẫn không hiểu năm em á, và cũng không hiểu được cái gì năm em nói, thì cũng xin đừng buông lời cay độc. Xin cảm ơn. Xin đừng buông lời cay đắng. Chị cũng có 2 món quà tinh thần muốn gửi tặng đến hai em. Đó là 2 quyển sách. 2 quyển sách này để chị ghi nha. Tại vì mỗi người chị sẽ ghi một cái dòng khác nhau. Đây là Lệ Nam, một quyển sách của thiền sư Thích Nhất Hạnh. Chắc là ai trong chúng ta cũng biết. Đây. Rồi, em cảm ơn chị Tố. Thử thách của hai em và chị là về nhà chúng ta sẽ đọc hết cuốn sách này nha. Yeah. Em cũng đang cần một cái cuốn sách để đọc trong khoảng thời gian này. Và để chữa lành đó, thì chị nghĩ rằng là em cũng có một cách để giúp cho mọi người chữa lành lúc này nè. Hát hay gì? Đúng rồi. Trời. Hát 2-3 câu cũng được. Trời ơi. Mong rằng em luôn mạnh mẽ, vượt qua được bao thăng trầm, dù cho ngoài kia khó nhọc, vẫn luôn bình an. Mai này em phải hạnh phúc, như thế anh mới yên lòng. Bao niềm vui hy vọng cùng em muôn đời. Cảm ơn hai em rất là nhiều. Cảm ơn tất cả khán giả đã dành thời gian để theo dõi cái podcast này, và hy vọng rằng là những gì chúng tôi chia sẻ sẽ giúp cho các bạn có một cuộc sống vui vẻ hơn, hạnh phúc hơn. Bất kỳ câu chuyện nào của các bạn, những đóng góp của các bạn muốn gửi đến cho Minh Tú, hãy để lại bình luận ở bên dưới hoặc là gửi email về cho Minh Tú, sẽ giúp cho chương trình sẽ hấp dẫn hơn. Rồi, xin chào. Xin chào và hẹn gặp lại.